Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Ninh Tiêu Tiêu vui vẻ kể với Lục Lâm Uyên, trưởng công chúa và Hoa Nô nói dưới chân núi Lê Sơn sẽ có hoa dẫn Nguyệt Lan, muốn gọi chúng ta cùng đi xem náo nhiệt. A Uyên thua rồi, không thể nói mà không giữ lời đâu nha. Nàng vừa nói vừa dùng tay tạo thành lưỡi kéo cắt tay anh. Lục Lâm Uyên trầm mặc nghĩ, không được, ta phải kiểm chứng một chút. Thế là anh đáp ứng nàng và bảo, được thôi, ngày mai trẫm có thể đi cùng nàng, có điều nàng cũng phải chơi cùng trẫm một trò. Ninh Tiêu Tiêu hỏi lại, trò gì? Lục Lâm Uyên đưa nàng một tờ giấy và nói, chúng ta đều tự cầm bút viết một chuyện đã từng cùng nhau trải qua, mà có ấn tượng sâu nhất, khảo nghiệm độ ăn ý của chúng ta một chút. Ninh Tiêu Tiêu cầm lấy rồi viết. Lục Lâm Uyên nhìn nàng thầm nghĩ, không nghe được bất kỳ âm thanh gì, xem ra mình thật sự mất đi năng lực độc tâm rồi. Sau khi viết xong, Ninh Tiêu Tiêu cầm tờ giấy lên nói, đếm ngược từ 3 cùng nhau mở ra, 3, 2, 1. Ninh Tiêu Tiêu mở tờ giấy ra, bên trên có ghi lúc chàng mang thai, và bên trên tờ giấy Lục Lâm Uyên cũng viết lúc ta mang thai. Ninh Tiêu Tiêu thấy thế thì phì cười, không ngờ chuyện chàng biết cũng là chuyện này. Lục Lâm Uyên cũng cười theo rồi nghĩ, xem ra cho dù ta không có thuật đọc tâm, ta cũng có thể nghĩ đến những gì nàng nghĩ mong, những thứ nàng mong đợi. Nàng sớm đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống ta, mà ở một căn biệt thự. Cục trưởng xem máy tính rồi cười, tiểu thất lại dám phát nhiệm vụ mà không dựa vào chỉ thị của mình, xem ra mình phải đích thân đến thế giới trong sách một chuyến rồi. Hôm sau, 4 người Ninh Tiêu Tiêu, Lục Lâm Uyên, trưởng công chúa và Hoa Nô đều đến chân núi. Ninh Tiêu Tiêu thấy cảnh sắc nơi đây thì cảm thán. Trưởng công chúa hỏi, thế nào, cảnh sắc không tệ chứ? Lục Lâm Uyên đỡ nàng bảo, cẩn thận dưới chân. Ninh Tiêu Tiêu đáp, không sao, không cần lo lắng như vậy. Đúng lúc này tiểu thất xuất hiện giao nhiệm vụ. Ký chủ, cô có nhiệm vụ phá hoại cốt truyện mới rồi nè. Đạp một cước vào mông rồng của Bạo Quân. Nàng nghe thế thì nhíu mày, sao lại là loại nhiệm vụ tìm đường chết này nữa? Đạp hắn trước mặt nhiều người như vậy, mặt của A Uyên chẳng phải bị ném tới Nam Thiên Môn luôn sao? Không thể để nam nhân của tôi bị người ta chê cười. Cùng lắm thì ngủ 2 ngày thôi mà, nhiệm vụ này tôi không làm. Tiểu thất tiếp tục nói, quên nói với ký chủ, sau khi mở khóa tệp file mới, ký chủ có thể dùng bàn tay vàng để hoàn thành nhiệm vụ, sẽ không bị phán định chui vào lỗi của hệ thống. Ninh Tiêu Tiêu nghe thế thì vui vẻ, có loại chuyện tốt này, sao cậu không nói sớm? Vậy nhiệm vụ này tôi làm. Lục Lâm Uyên nhìn mặt nàng thầm nghĩ, cái vẻ mặt này, nàng lại muốn giở trò gì nữa đây? Bên này trưởng công chúa đang cài hoa cho Hoa Nô, hai người nhìn nhau ân ái, thì một đám trẻ con tinh nghịch chạy qua. Hoa Nô vội đỡ công chúa và bảo cẩn thận. Trưởng công chúa tức giận mắng, mấy đứa nhóc nhìn đường chút đi, con cái nhà ai cũng không biết quản một chút. Hoa Nô hội bảo, được rồi, không tức không tức. Ninh Tiêu Tiêu bảo Lục Lâm Uyên, chàng hái cho ta một bông hoa đi. Anh liền đáp ứng cô thấy thế thì vui vẻ nghĩ cơ hội đến rồi. Tập truyện đến đây kết thúc rồi, nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.